Chào mọi người, mình là Thảo ở Canada và bây giờ gia đình mình đang ở Catawba, hội trường Catawba để dự Tết Việt Nam với lại cộng đồng người Việt. Xuân xuân ơi xuân đã về, có nói vui nào buồn ngày xuân đến. Xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân. Xuân xuân ơi xuân đến rồi, cánh em đã về cho tim mình náo nức. Xuân xuân ơi xuân đến rồi, những đôi mắt vàng chào mừng xuân sang. Thì mình dạy tiếng Việt ở trường Việt ngữ Văn Lang, cho nên là có tham gia, Sophie con gái của mình có tham gia một cái tiết mục văn nghệ ở đây. Vì vậy cho nên mình mới biết được tới cái sự kiện Tết Việt Nam của cộng đồng người Việt này và cùng với cả nhà tham dự. Đây là năm đầu tiên mình tham dự Tết ở Canada với lại cộng đồng người Việt. So today, I'm having a very important dance for Vietnamese people because it's almost New Year in Vietnamese, so that's why I'm doing this dance. Buồn ngày xuân đến, xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân. Xuân xuân ơi xuân đến rồi, cánh em đã về cho tim mình náo nức. I come from Vietnam and I really miss Vietnam for a long time. I come from there and I love that country. Tươi cười chào một mùa xuân mới. Xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc muôn người với bao điều mong ước. Trong hương xuân ta vẫy chào, kính chúc muôn nhà gặp nhiều an vui. Thật sự là rất là bất ngờ và rất là vui bởi vì là gặp rất là nhiều người Việt ở đây và cảm thấy là cái không khí Tết tràn về. Thật sự là rất là vui vì năm ngoái là đón Tết một mình rất là buồn ở khách sạn. Và bây giờ năm nay thì đã tận hưởng được cái không khí Tết đối với lại cái cộng đồng người Việt và cảm thấy rất là hạnh phúc và ấm áp. Múa rồng và múa lân là truyền thống Việt Nam và ở Canada thì người ta biểu diễn nó không thua kém gì ở Việt Nam, Nha Trang quê hương của mình. Năm nay là năm con rồng nữa nên múa rồng và múa lân rất là đặc biệt quan trọng. Và nhân tiện hồi còn trẻ thì mình cũng từng tham gia đội múa rồng múa lân nên là mình cũng biết múa. Có lẽ ở Canada các con cái của mình có thể sẽ tiếp tục truyền thống này của gia đình. Nhưng mà Tết năm nay, con gái Sophie của mình đã biểu diễn một điệu múa quạt tay truyền thống của người Việt. Dù là lần đầu tiên nhưng mà con gái đã làm rất tốt và nhận được những cái tràng pháo tay vang dội. I dance every Saturday, but finally now I completed it. Và cả nhà mình đã có rất là nhiều niềm vui tại cái bữa tiệc Tết cùng với cộng đồng người Việt ở đất nước Canada này. Cảm ơn, thật sự rất là cảm ơn vì cái buổi tiệc này đã làm cho mình nhớ lại cái không khí Tết cùng với lại ở Việt Nam và cùng với mọi người. Thật sự rất là vui. Giọt mưa nào rơi thật êm
trên phố phường, mùi hương nào thơm thật thơm trong gió thoảng. Ở Windsor này á thì chỉ có duy nhất một ngôi chùa là chùa Linh Sơn. Đó là nơi mà sẽ tổ chức giao thừa và Tết cho cộng đồng người Việt. Và ngay bây giờ mình đã có mặt tại chùa Linh Sơn ở Windsor, Canada. Và sẽ có một cái tiệc đón giao thừa cũng như là hái lộc đầu xuân đón chào năm mới ở đây. Và cũng rất là trùng hợp luôn, thì đây là World Quality Inn Hotel, là cái nơi mà gia đình mình vừa đáp xuống sân bay ở Windsor là được MCC dẫn về đây để ở. Đây là cái khách sạn mà gia đình mình đã ở trong một tháng đầu tiên khi mà tới Windsor. Rất là trùng hợp là đối diện nhau luôn. Nào thơm thật thơm trong gió thoảng, và anh đợi em như đã hẹn, nghe trong đêm mưa mùa xuân lặng lẽ sang. Phải chăng mầm non mùa xuân đang hé mở, phải chăng nụ hoa mùa xuân đang hé nở, phải chăng ngày xuân đầu tiên đang gõ cửa khi anh trông em ung dung bên thềm nhà. Và chúng ta lại đón giao thừa, phút giây lặng lẽ mong chờ, lắng nghe mùa xuân về. Để biết ta còn mãi trong đời, phút mong chờ ấy tuyệt vời, chứa chan niềm tin yêu. Kia anh tới, mùa xuân về. Giòn hót xa vời, cánh hoa đào bỗng như cười, báo tin mùa xuân về. Kìa bóng đêm mùa cũ đâu rồi, với em chỉ thấy xanh ngời, lá hoa mùa xuân tươi. Kìa anh tới, mùa xuân về. Và chúng ta lại đón giao thừa, phút giây lặng lẽ mong chờ, lắng nghe mùa xuân về. Để biết ta còn mãi trong đời, phút mong chờ ấy tuyệt vời, chứa chan niềm tin yêu. Kia anh tới, mùa xuân về. Hôm nay là lễ đón giao thừa, năm 2024 tại chùa Linh Sơn, Windsor, Canada. Và mọi hàng năm là vào đêm giao thừa thì chùa Linh Sơn đều tổ chức một cái lễ đón giao thừa và đón Tết hái lộc và chúc Tết thầy sĩ lì xì đầu xuân cho tất cả mọi người. Và một cái lễ đón giao thừa tại chùa rất là long trọng và rất là trang nghiêm và rất là vui, đón chào một năm mới nhiều niềm vui, may mắn. Đi chùa hái lộc đầu năm đó là một cái truyền thống không thể thiếu của người Việt, cho nên là cứ vào cái dịp lễ Tết thì mỗi người Việt đều rất là háo hức về cái việc đi chùa hái lộc và cầu nguyện cho một năm mới nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc. Đây là một cái truyền thống mà không thể thiếu trong ngày Tết của người Việt. Và ở đâu cũng vậy, dù ở trên đất nước nào cũng vậy, thì mọi người vẫn giữ cái truyền thống này. Dragon, happiness, love. So Tết is the biggest holiday in Vietnam. So today they're having a party because it's almost Happy New Year in Vietnam. So that's why they're having this huge party. When they were singing
singing a song, I almost fell asleep. Now, what time is it now? Almost 12 o'clock. Almost Yeah. midnight. I'm so sleepy. Tết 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 là Tết là Tết, Tết vừa đến đây rồi mai hiên nhà. Tết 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 là Tết là Tết, Tết vừa kết quan trong nhà dưới phố. Tết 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 là Tết là Tết, cho ngỡ xa về đánh xuân vầy. Tết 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 là Tết là Tết, con trong bà quay quần bên nhau. Cho bé chiếc thơ cùng khoe áo mới, cho những người lớn lì xì trẻ con. Tất cả mọi người hân hoan chúc nhau một năm an lành yên vui. Cho bé chiếc thơ cùng khoe áo mới, cho những người lớn lì xì trẻ con. Tất cả mọi người hân hoan chúc nhau một năm an lành yên vui. I love Vietnam. I love New Year in Vietnam because I can get money and I can also enjoy the fun. New Year is the biggest holiday in Vietnam. Just like Canada. Canada have one biggest holiday to its Christmas. Vậy là buổi tiệc Tết mừng Tết cùng với cộng đồng người Việt đã cũng vừa xong. Thật ra là gia đình mình về trước khi buổi tiệc kết thúc một chút, bởi vì là hai bạn nhỏ cũng hơi mệt, và một buổi tiệc thật sự rất là hạnh phúc và đầm ấm ấm áp. Đúng một cái không khí, một cái tinh thần Tết người Việt, và được thưởng thức những cái món ăn Việt Nam, rồi được nghe lại những ca khúc của Việt Nam, Tết ngày Việt Nam. Và Sophie hôm nay đã có mời những cái màn trình diễn múa rất là đẹp, rất là tự tin về Sophie, tự hào về Sophie. Dạ, ok. Thảo ở Canada, hẹn mọi người ở video sau nhé. Nhớ ủng hộ mình nha. Oh Canada, our home.